Ultrima 54 là dòng CNC 5 trục được ứng dụng trong sản xuất bàn ghế với công suất cao, với thiết kế 2 bàn độc lập kèm 4 đầu hoạt động cùng lúc, giúp hoàn thiện đồng thời 4 sản phẩm, đồng thời cho ra 2 sản phẩm khác nhau, giải quyết đáng kể bài toán về năng suất cho nhiều nhà máy làm bàn ghế. Cụm gia công với 4 đầu dao đảm bảo hoàn thiện hầu hết các mẫu chân ghế, tựa ghế và các sản phẩm gia công dưới 4 kiểu dao.